Dù hoạt động ở những lĩnh vực khác nhau, đặc thù ngành nghề khác nhau, nhưng những doanh nhân tiêu biểu của tỉnh Đồng Tháp lại có một điểm chung lớn, đó chính là luôn mạnh bước tiên phong để tạo động lực cho sự phát triển. Tùy vào điều kiện cụ thể của từng đơn vị mà các thủ lĩnh này chọn cho mình cách nghĩ, cách làm riêng để phát huy sức mạnh của tập thể. Giá thành của mình có cạnh tranh được không là lệ thuộc rất nhiều vào vấn đề sáng tạo. Tất cả các hoạt động kinh doanh thì đều phải nắm bắt thị trường. Càng khó khăn thì càng phải tìm cách mở rộng thị trường. Thị trường chúng ta rất rộng mở, chúng ta sẽ bị cạnh tranh. Hàng hóa chúng ta không có thương hiệu thì chúng ta sẽ khó tiêu thụ. Có con người tốt thì mới có sản phẩm tốt. Với sự lạc hậu của mình thì muốn tồn tại thì không có cách nào khác là mình phải là luôn luôn tìm hiểu, luôn luôn sáng tạo. Chính cách nghĩ sát với thực tiễn, phát huy hiệu quả từng nhân tố trong đơn vị để đạt được kết quả sản xuất kinh doanh cao nhất có thể. Và liên tục thời gian qua, những doanh nhân này đã lãnh đạo doanh nghiệp mình vượt qua khó khăn để tiếp tục phát triển mạnh mẽ. Trong vai trò là Chủ tịch Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xổ số kiến thiết Đồng Tháp, từ tháng 3 năm 2013 đến nay, ông Lý Khôi Văn đã không ngừng phát huy sức mạnh tập thể để xây dựng một doanh nghiệp vững mạnh. Với đặc thù của lĩnh vực kinh doanh xổ số kiến thiết, ông Lý Khôi Văn đã quán triệt tinh thần thi đua lao động sáng tạo, thực hiện có hiệu quả công tác sản xuất kinh doanh và đóng góp cho ngân sách địa phương gần 1.000 tỷ đồng mỗi năm. Từ sự chỉ đạo của ông và ban tổng giám đốc, việc đẩy mạnh các giải pháp kinh doanh linh hoạt, huy động nguồn vốn nhàn rỗi trong dân để kiến thiết, xây dựng quê hương được thực hiện ngày càng tốt hơn. Việc bám sát hoạt động kinh doanh mua bán của các đại lý được triển khai tích cực. Từ đó có sự thay đổi, điều chỉnh chiến lược kinh doanh phù hợp với thị trường và gặt hái kết quả ngày càng khả quan. Bên cạnh đó, việc chăm lo triển khai các hoạt động an sinh xã hội cũng được ông ủng hộ tích cực. Bản thân cái tên của công ty là xổ số để kiến thiết, thì kiến thiết cái gì? Nghĩa là đây là kiến thiết địa phương mình. Mỗi người phải thấy rằng cái trách nhiệm của mình, thấy rằng là mình làm tốt được công việc của mình, là mình góp phần để mà mình đóng góp xây dựng cho quê hương. Với những thành quả đã đạt được, ông Lý Khôi Văn đã được tặng thưởng nhiều danh hiệu cao quý như Huân chương lao động hạng nhất, danh hiệu doanh nhân tiêu biểu tỉnh Đồng Tháp năm 2013. Là Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây lắp và vật liệu xây dựng Đồng Tháp, liên tục những năm qua, ông Nguyễn Châu Thành đặc biệt quan tâm đến công tác phát huy năng lực lao động sáng tạo của toàn thể cán bộ công nhân viên trong đơn vị. Việc phân quyền, giao trách nhiệm và quản lý trên hiệu quả công việc được ông và ban tổng giám đốc đơn vị triển khai mạnh mẽ cho các bộ phận trực thuộc. Từ đó, kết quả đạt được ngày càng khả quan hơn. Đối với tôi, việc nhìn nhận công việc của mỗi người và của mỗi đơn vị trực thuộc công ty bằng cách chứng minh hiệu quả và họ chứng minh được cái giải pháp và biện pháp để thực hiện được cái hiệu quả đó là tôi rất là quan tâm. Chính vì họ chứng minh được cái đó thì tôi mới đề xuất ra được những cái đường lối, những cái kế hoạch, những cái chiến lược cho kinh doanh nó sát với người cán bộ của mình, người lao động của mình. Thông qua việc đánh giá đúng năng lực cấp dưới để phân quyền và khuyến khích sáng tạo, liên tục trong năm qua, doanh nghiệp này đã ghi nhận được nhiều sáng kiến rất có giá trị áp dụng thực tiễn từ các đơn vị trực thuộc. Có cả những sáng kiến làm lợi cho đơn vị hàng tỷ đồng mỗi năm. Và cũng chính từ việc khuyến khích tạo môi trường tốt để thi đua phát huy sáng kiến cải tiến kỹ thuật mà chi phí sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp được hạ thấp đáng kể. Từ đó, góp phần nâng cao khả năng cạnh tranh cho sản phẩm và dịch vụ của công ty. Với những thành quả đã đạt được, cá nhân ông Nguyễn Châu Thành đã được tặng thưởng Huân chương lao động hạng nhì, là một trong 100 gương mặt tri thức Việt Nam tiêu biểu trên mặt trận kinh tế và nhiều danh hiệu cao quý khác. Được giao nhiệm vụ là Giám đốc Công ty Lương thực Đồng Tháp từ năm 2013, ông Trần Tấn Đức đã từng bước tạo nên một sự thay đổi mạnh mẽ trong chiến lược phát triển của đơn vị gắn với chủ trương phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Trăn trở trước tình trạng hàng triệu tấn gạo mỗi năm được xuất khẩu với giá trị thấp, ông Trần Tấn Đức đã đưa ra chủ trương đầu tư lại toàn bộ hệ thống chế biến gạo để nâng cao chất lượng và xây dựng thương hiệu gạo cho địa phương. Gần đây thì chính phủ đã ký cái hiệp định
TPP, Hiệp định Thương mại Xuyên Thái Bình Dương, thì gồm có 12 nước và khoảng 450 triệu dân. Và đây là thị trường khó tính, tiêu thụ được hàng hóa chất lượng cao rất tốt. Đây là cơ hội của những người làm gạo, trong đó có công ty lương thực Đồng Tháp. Thì chúng tôi quyết tâm là xây dựng, đầu tư thêm cơ sở hạ tầng, cũng như là hình thành các vùng nguyên liệu liên kết với nông dân, các hợp tác xã trong tỉnh, để từ đó có cái nguồn gạo chất lượng, truy tìm được nguồn gốc sản phẩm. Và đây là yếu tố hết sức cần thiết đối với những cái nước nhập khẩu trong khối TPP. Với quyết tâm nâng cao chất lượng sản phẩm của ông Trần Tấn Đức, dây chuyền sản xuất của đơn vị được đầu tư lại một cách bài bản, đáp ứng tốt những tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm gắt gao của các thị trường khó tính. Công tác thiết kế bao bì, xây dựng thương hiệu các loại gạo đặc sản địa phương được ông và các cộng sự tích cực triển khai. Từ đó đã chinh phục tốt các hệ thống siêu thị lớn trong cả nước. Bên cạnh đó, ông Trần Tấn Đức cũng đã trực tiếp thực hiện công tác liên kết chuỗi sản xuất với người nông dân theo chủ trương tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh. Với những đóng góp quan trọng đó, ông Trần Tấn Đức đã được tặng huân chương lao động hạng 3, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, cùng với kỷ niệm chương vì sự nghiệp nông nghiệp và phát triển nông thôn. Trong khối doanh nghiệp dân doanh, liên tục những năm qua, doanh nghiệp tư nhân cỏ mây được đánh giá là điểm sáng toàn diện của tỉnh Đồng Tháp, không chỉ trong hoạt động sản xuất kinh doanh mà cả trong công tác chăm lo cho đời sống công nhân và đóng góp an sinh xã hội. Quan điểm muốn có sản phẩm tốt, phải có con người tốt, toàn tâm toàn ý với sự phát triển của doanh nghiệp của ông Phạm Văn Bên được lan tỏa mạnh mẽ trong doanh nghiệp này hơn 30 năm qua. Thông qua việc gián tiếp hoặc trực tiếp gần gũi, chia sẻ, nắm bắt những khó khăn thiếu thốn trong cuộc sống thường nhật của người lao động, không phân biệt đối với cả công nhân bốc vác, ông Phạm Văn Bên đã triển khai khá nhiều chính sách an sinh quan trọng như quỹ khuyến học hàng tháng và hàng năm dành cho con em của cán bộ nhân viên và cả công nhân. Không những thế, mà thông qua các tổ chức đoàn thể trong doanh nghiệp, ông Phạm Văn Bên còn chủ động tặng cho những người lao động công nhật mỗi ngày một bữa cơm trưa. Số tiền đó được xem là một khoản kha khá để người lao động phòng khi hữu sự. Tạo được cái sự tồn tại và phát triển thì nhất thiết chúng ta phải có một cái định hướng rõ ràng. Cái định hướng đó đối với cỏ mây là hãy quan tâm đến mọi người, trong đó ưu tiên trước hết là quan tâm đến đời sống công nhân. Khi mà chúng ta không có được cái sự nhiệt huyết, cái sự đồng tình của tất cả những cái người công nhân thì đó là nguy cơ, là hiểm họa. Không chỉ phát huy được sức mạnh từ sự toàn tâm toàn ý của cán bộ công nhân viên để đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, ông Phạm Văn Bên còn tích cực chia sẻ với công nhân nghèo và cả những gia đình có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở với hàng chục căn nhà đã và đang được tiếp tục xây cất. Với những đóng góp của mình cho kinh tế xã hội địa phương, ông Phạm Văn Bên đã được tặng thưởng rất nhiều danh hiệu cao quý và là một gương mặt điển hình tiêu biểu của doanh nhân Đồng Tháp liên tục nhiều năm qua. Ý thức rõ, xuất phát điểm chỉ là một cơ sở cơ khí ở huyện vùng sâu Tháp 10. Liên tục thời gian qua, ông Phan Tấn Bệnh đã chọn cho mình một hướng đi riêng, đó là bám chặt vào đồng ruộng địa phương để sáng tạo và từng bước nâng cao khả năng cạnh tranh. Từ định hướng này, hàng loạt các sản phẩm máy cơ khí nông nghiệp đã được ra đời, đáp ứng tốt cho nhu cầu thu hoạch và sau thu hoạch của nông dân Đồng Tháp và khu vực. Không những thế mà ông Phan Tấn Bệnh còn đưa ra một quyết định táo bạo, đó là đầu tư cải tiến toàn bộ dây chuyền sản xuất với rất nhiều máy công cụ CNC. Cái địa điểm chúng ta trong vùng sâu vùng xa thì tiếp cận những cái mới thì tương đối nó chậm, nhưng mà đã ý thức được rằng để mà phát triển được thì không có cách nào là phải là đầu tư những cái công nghệ, những cái thiết bị là tương đối nó phù hợp, mà nó phải là tương đối là nó tốt hơn xưa. Phải là luôn luôn là tìm cái mới, luôn luôn là tìm cái sự sáng tạo để tạo ra một cái sản phẩm mình có những cái nét riêng thì mới có thể tồn tại được. Dù hệ thống thiết bị sản xuất mà ông Phan Tấn Bệnh đầu tư về không phải thuộc thế hệ mới nhất trên thế giới, nhưng bấy nhiêu đó cũng đã là một bước tiến vượt bậc của đơn vị này. Đây là nền tảng quan trọng để ông Phan Tấn Bệnh tiếp tục phát huy hoạt động sáng tạo của mình, nghiên cứu nhu cầu của đồng ruộng địa phương để cho ra ngày càng nhiều chủng loại máy nông nghiệp khác. Với những thành quả đạt được trong những năm qua,
cá nhân ông Phan Tấn Bệnh và tập thể công ty đã nhận được nhiều danh hiệu cao quý của tỉnh và khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Trên lĩnh vực chế biến và xuất khẩu thực phẩm, liên tục những năm qua, Công ty cổ phần thực phẩm Bích Chi đã không ngừng vượt qua khó khăn đưa các sản phẩm Made in Đồng Tháp đến với người tiêu dùng khắp nơi trên thế giới. Trong đó, ông Phạm Thanh Bình, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty, được cộng đồng doanh nhân đánh giá là một trong những người lãnh đạo doanh nghiệp năng động nhất với công tác mở rộng thị trường cho sản phẩm. Trong bối cảnh kinh tế khó khăn, thị trường xuất khẩu thu hẹp dần, ông Phạm Thanh Bình đã chỉ đạo thực hiện hoặc trực tiếp đi tìm hiểu thị trường ở rất nhiều các quốc gia trong và ngoài khu vực. Chúng tôi cho rằng thị trường là luôn có sẵn, chỉ có một điều là nếu chúng ta không cạnh tranh được thì người khác họ sẽ chiếm lĩnh. Vì vậy cho nên chúng ta phải luôn luôn tìm cách cạnh tranh với người trong nước, cạnh tranh với thị trường trong nước, cạnh tranh với thị trường nước ngoài, cạnh tranh với những sản phẩm của Việt Nam mà cạnh tranh cả với sản phẩm của nước ngoài trên thị trường thế giới để chúng ta tìm chỗ đứng, tìm thị trường để chúng ta tiêu thụ sản phẩm. Từ việc đẩy mạnh tìm hiểu, khai thác thị trường, ông Phạm Thanh Bình đã ghi nhận được nhu cầu thị hiếu rất đa dạng. Đây là nền tảng quan trọng để những chủ trương nghiên cứu phát triển sản phẩm mới được triển khai thực hiện, từ đó mang lại cơ hội chinh phục thị trường khắp nơi trên thế giới cho các sản phẩm làm từ lúa gạo của quê hương Đồng Tháp. Sự tích cực và năng động của cá nhân ông Phạm Thanh Bình và các cộng sự, Công ty cổ phần thực phẩm Bích Chi ngày càng phát triển tốt thương hiệu sản phẩm và nhận được nhiều danh hiệu uy tín. Cá nhân ông Phạm Thanh Bình cũng đã được tặng thưởng nhiều danh hiệu cao quý do Trung ương và địa phương trao tặng. Có thể khẳng định, sự lớn mạnh của một đơn vị doanh nghiệp chính là thành quả của cả một tập thể đoàn kết, toàn tâm toàn ý cho định hướng phát triển chung. Nhưng trong đó, không thể không kể đến vai trò thủ lĩnh của những người đứng đầu, luôn đi tiên phong trong mọi chủ trương, định hướng của doanh nghiệp. Câu chuyện về những thủ lĩnh tiên phong trên đây, dù không thể xem là bài học kinh nghiệm cho những doanh nghiệp khác, nhưng đó chính là những tấm gương sáng để các doanh nhân khác tham khảo, sẻ chia và tiếp tục phát huy, đưa doanh nghiệp mình ngày càng phát triển vươn cao.